Nếu một ngày nào đó bạn mở danh sách đội tuyển Timor-Leste ra xem và chưa nhìn quốc kỳ, rất có thể bạn sẽ tưởng mình đang xem đội tuyển Bồ Đào Nha hoặc là một câu lạc bộ nào đó ở Brazil. Nào là Ronaldo, nào là Figo, nào là Jose, nào là Fernandes, Suarez, Goncalves, Da Costa, vân vân và vân vân. Thậm chí có những cầu thủ mang những cái tên đầy đủ rất loằng ngoằng kiểu như João Pedro Goncalves hay là Pablo Gali da Costa hoặc là Ronaldo de Oliveira. Nghe thì rất Tây, rất Bồ Đào Nha. Hoàn toàn không giống những cái tên thường thấy ở khu vực Đông Nam Á như của Việt Nam, Thái Lan hay Indonesia, một đất nước rất gần với Timor-Leste. Đằng sau những cái tên Ronaldo hay Figo ấy không chỉ đơn giản là câu chuyện của những người mê bóng đá. Đó là câu chuyện kéo dài về địa lý, lịch sử, tôn giáo và những chuyến tàu buồm đã thay đổi số phận của cả một hòn đảo, quốc gia non trẻ nhất trong khu vực Đông Nam Á, Timor-Leste. Timor-Leste, đôi khi còn được gọi là Đông Timor, là một quốc gia nằm ở rìa phía đông nam của Đông Nam Á, trên nửa phía đông của đảo Timor. Phía tây của nước này giáp với Indonesia, phía bắc là biển Savu và eo biển Obai, còn phía nam thì nhìn ra biển Timor. Vậy là họ nằm đối diện với Úc, nơi gần nhất chỉ cách khoảng 600 đến 700 cây số. Ngoài phần lãnh thổ chính trên đảo Timor thì Timor-Leste còn sở hữu một vùng đất tách biệt nằm lọt trong lãnh thổ Indonesia và đảo nhỏ Atauro ở ngoài khơi. Chính vị trí nằm giữa Đông Nam Á và Úc giúp cho Timor-Leste từ lâu đã trở thành điểm giao thoa của các tuyến hàng hải và là nơi chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của cả văn hóa châu Á lẫn châu Âu. Vậy thì Timor-Leste hay là Đông Timor, cách gọi nào mới là đúng? Tên Timor-Leste nếu dịch sát nghĩa còn có nghĩa là Đông Đông, và trong các văn bản ngoại giao họ được gọi là Timor-Leste chứ không phải là Đông Timor như ngày đầu mà họ mới lập quốc nữa. Tại sao lại gọi là Đông Đông? Timor thì bắt đầu từ cái từ Timur trong tiếng Mã Lai và tiếng Indonesia có nghĩa là phía đông, còn Leste ở trong tiếng Bồ Đào Nha cũng có nghĩa là phía đông. Ghép lại Timor-Leste mang nghĩa là Đông Đông hay là hiểu một cách rộng hơn là vùng đất ở phía đông. Sở dĩ có cái tên này vì hàng trăm năm trước, những thương nhân Mã Lai đã gọi hòn đảo này là hòn đảo Timor do nó nằm gần cực đông của một chuỗi đảo nhỏ gọi là chuỗi đảo Sunda. Sau đó người Bồ Đào Nha đến với cái đảo nằm ở phía đông của đảo Sunda này và chiếm cái phần phía đông của hòn đảo đấy. Và cái phần phía đông đấy chính là Timor-Leste bây giờ. Vậy là Đông Đông không thừa bất kỳ một chút nào. Sau khi giành độc lập vào năm 2002, quốc gia này chọn Timor-Leste làm tên chính thức để thể hiện di sản lịch sử và ngôn ngữ Bồ Đào Nha của mình. Có lẽ là người Việt Nam chúng ta tiếp cận với Timor-Leste chủ yếu là qua thể thao. Hình ảnh ấn tượng đó là những vận động viên của nước này tương đối là nhỏ con nhưng mà dai sức và bền bỉ. Nước này thì có diện tích khoảng 15.000 km vuông, nhỏ hơn diện tích của tỉnh Nghệ An tại Việt Nam và chỉ bằng khoảng 4,5% diện tích của toàn Việt Nam. Dân số chỉ khoảng 1,4 triệu người, thuộc nhóm những quốc gia ít dân nhất của Đông Nam Á. Thủ đô và thành phố lớn nhất là Dili, nơi tập trung khoảng 1/4 dân số của cả nước. Địa hình chủ yếu là đồi núi, nhiều nơi dốc và hiểm trở, nên việc xây dựng hạ tầng giao thông khá khó khăn. Chính điều này khiến các vùng nông thôn phát triển chậm hơn so với khu vực ven biển và thủ đô. Về tài nguyên khoáng sản, mặc dù sở hữu các mỏ dầu khí ngoài khơi biển Timor, Timor-Leste vẫn được xếp vào nhóm các quốc gia có thu nhập trung bình thấp và là một trong những nền kinh tế kém phát triển nhất tại Đông Nam Á. Trong nhiều năm, dầu khí đóng góp phần lớn thu ngân sách thông qua quỹ dầu khí quốc gia, nhưng nền kinh tế ngoài dầu mỏ thì vẫn còn khá nhỏ, chủ yếu dựa vào nông nghiệp, cà phê và dịch vụ. Thu nhập bình quân đầu người chỉ vào khoảng trên 1.500 đến chưa đầy 2.000 đô một người một năm, thấp hơn đáng kể so với các nước ở trong khu vực. Vì vậy, Timor-Leste thường được xem là quốc gia giàu tài nguyên nhưng nghèo về kinh tế. Họ vẫn đang đối mặt với nhiều thách thức như tỷ lệ nghèo còn cao, thất nghiệp của thanh niên và sự phụ thuộc lớn vào nguồn thu từ dầu khí. Chúng ta đã hiểu một phần về họ rồi, thế thì tại sao họ lại có mối liên hệ với Bồ Đào Nha mà gọi là Bồ Đào Nha phiên bản Đông Nam Á? Hãy quay về đầu thế kỷ 16, khi người châu Âu bước vào kỷ nguyên khám phá. Lúc ấy các cường quốc châu Âu gần như là phát cuồng vì gia vị của phương Đông. Nào là hạt tiêu, nào là nhục đậu khấu, quế hay đinh hương đều được xem như là vàng. Có thời điểm, một bao hạt tiêu bán ở châu Âu có giá bằng cả tháng lương của một người lao động. Các vua chúa sẵn sàng chi số tiền khổng lồ chỉ để mua những loại gia vị giúp bảo quản thực phẩm và làm bữa ăn thêm sang trọng. Bồ Đào Nha trở thành quốc gia đi đầu trong cuộc đua này. Sau khi Vasco da Gama mở được đường biển sang Ấn Độ vào năm 1498, người Bồ Đào Nha đã liên tục mở rộng cái mạng lưới thương mại khắp Ấn Độ Dương. Năm 1511, họ chiếm được Malacca, cửa ngõ quan trọng nhất Đông Nam Á thời bấy giờ. Từ đây, các đoàn tàu tiếp tục xuôi về phía đông và phát hiện ra đảo Timor.
Điều khiến họ quan tâm không phải là vàng bạc mà là gỗ đàn hương Timor. Loại gỗ này có mùi thơm đặc biệt, được dùng để làm đồ thủ công, tượng Phật, đồ thờ cúng, nước hoa và hương liệu cao cấp. Thị trường Trung Quốc, Ấn Độ và Trung Đông cũng cực kỳ chuộng các loại gỗ này. Chỉ cần chất đầy vài con tàu rồi trở về châu Âu hoặc bán cho thương nhân châu Á là lợi nhuận đã rất lớn. Thế là từ một hòn đảo nhỏ gần như vô danh, Timor bước vào bản đồ thương mại thế giới. Khác với nhiều thương nhân chỉ ghé qua buôn bán, người Bồ Đào Nha đã quyết định ở lại. Họ xây pháo đài, lập thương điếm, đưa quan chức đến cai quản và dần biến phần phía đông của đảo Timor trở thành thuộc địa của mình. Từ khoảng thế kỷ thứ 16 cho đến năm 1975, Timor thuộc quyền kiểm soát của Bồ Đào Nha suốt hơn 450 năm. Đó là khoảng thời gian dài hơn cả lịch sử tồn tại của nhiều quốc gia hiện đại. Qua nhiều thế hệ, người Timor lớn lên trong trường học do người Bồ Đào Nha mở, làm việc trong bộ máy hành chính của Bồ Đào Nha và sinh hoạt dưới ảnh hưởng của luật pháp Bồ Đào Nha. Không phải mọi vùng trên đảo đều chịu ảnh hưởng như nhau, nhưng dấu ấn Bồ Đào Nha vẫn đủ mạnh mẽ để thay đổi cả bản sắc dân tộc. Nếu ngày nay nhìn những nhà cổ ở thủ đô Dili, nhiều người sẽ thấy kiến trúc khá giống các thị trấn ven biển của Bồ Đào Nha. Quảng trường, nhà thờ, các công trình hành chính đều mang phong cách châu Âu nhiều hơn cả Đông Nam Á. Quan trọng hơn là người Bồ Đào Nha mang theo một thứ tồn tại lâu hơn mọi tòa nhà, đó là văn hóa. Và đó cũng là một phần nguyên do khiến những cầu thủ Timor-Leste mang những cái tên rất Bồ Đào Nha. Và cách đặt tên này nó cũng liên quan đến tôn giáo. Ngày nay nếu hỏi quốc gia nào có tỷ lệ người Công giáo cao nhất Đông Nam Á thì nhiều người sẽ nghĩ đến Philippines, nhưng Timor-Leste cũng nằm trong nhóm đó với khoảng 97% dân số theo Công giáo. Đây là kết quả trực tiếp của hàng trăm năm truyền giáo. Các linh mục Bồ Đào Nha đi khắp hòn đảo, xây dựng nhà thờ, mở trường học và tổ chức lễ rửa tội. Trong truyền thống Công giáo, khi một người được rửa tội, họ sẽ nhận một tên thánh. Những cái tên ấy chủ yếu là tiếng Latin như là Jose, Antonio, Carlos, Maria, João Paulo hay là Domingos. Qua nhiều thế hệ, những cái tên này dần trở thành tên gọi quen thuộc của người Timor. Không chỉ tên, ngay cả họ cũng thay đổi. Nào là Fernandez, Suarez, Gutierrez, Pereira, Goncalves, Da Costa hay Da Silva. Đó đều là những họ rất phổ biến ở Bồ Đào Nha và Brazil. Brazil thì cũng nói tiếng Bồ Đào Nha. Vì vậy, chỉ cần nhìn vào một người Timor-Leste, nhiều người nước ngoài sẽ nghĩ và tưởng rằng họ đến từ Lisbon hoặc Rio de Janeiro, chứ không phải họ sinh ra ở một quốc gia Đông Nam Á. Và di sản ấy vẫn còn lại đến tận ngày nay. Năm 1975, Bồ Đào Nha rút khỏi Timor. Không lâu sau, Indonesia kiểm soát vùng lãnh thổ này. Giai đoạn tiếp theo kéo dài hơn 2 thập kỷ đầy xung đột và khó khăn. Đến năm 2002, Timor-Leste chính thức trở thành quốc gia độc lập. Thông thường nhiều nước sau khi giành độc lập sẽ cố gắng xóa bỏ dấu ấn của thực dân cũ, nhưng Timor-Leste lại chọn một con đường khác. Họ giữ tiếng Bồ Đào Nha là một trong hai ngôn ngữ chính thức bên cạnh tiếng Tetum. Họ tiếp tục duy trì hệ thống pháp luật chịu ảnh hưởng của Bồ Đào Nha. Họ gia nhập cộng đồng các quốc gia nói tiếng Bồ Đào Nha cùng với Brazil, Angola, Mozambique, Cabo Verde và chính Bồ Đào Nha. Điều này khiến Timor-Leste trở thành quốc gia nói tiếng Bồ Đào Nha hiếm hoi ở châu Á. Có thể nói, về mặt văn hóa, nước này giống như một mảnh đất châu Âu nằm lọt thỏm giữa Đông Nam Á. Nếu lịch sử tạo ra những cái họ như là Fernandez hay Suarez, thì bóng đá lại tạo ra Ronaldo, Figo và Rivaldo. Khoảng cuối những năm 1990, đầu những năm 2000 là thời kỳ bóng đá Bồ Đào Nha và Brazil bùng nổ cùng với truyền hình. Brazil sở hữu Ronaldo béo, Rivaldo, Ronaldinho, Cafu, Carlos. Bồ Đào Nha thì có Luis Figo, Rui Costa và sau đó là Cristiano Ronaldo. Những trận đấu của họ được phát sóng rộng rãi và kể cả không được phát sóng rộng rãi thì nhiều người vẫn biết đến. Người Timor-Leste xem truyền hình Bồ Đào Nha, đọc báo Bồ Đào Nha và cổ vũ các đội bóng nói tiếng Bồ Đào Nha. Và khi sinh con, nhiều gia đình nghĩ rất đơn giản. Mình thích cầu thủ nào thì đặt tên con theo cầu thủ đó. Thế là Ronaldo ra đời, Figo ra đời, Rivaldo cũng xuất hiện. Đó là lý do bạn dễ dàng gặp những người Timor-Leste tên Ronaldo dù họ chẳng có họ hàng gì với Cristiano Ronaldo. Giống như ở Việt Nam, từng có những đứa trẻ mang tên là Beckham, Messi hay là Zidane, tất nhiên đó chỉ là biệt danh thôi. Nhưng tại Timor-Leste thì cái kiểu này phổ biến hơn và nó trở thành tên gọi chính thức. Vì thế, khi nghe một người Timor-Leste tên là Ronaldo, tên là Figo hay là Bruno, tên là Fernandez, đừng nghĩ đó chỉ là những cái tên đặt cho vui. Đằng sau những cái tên ấy là cả một hành trình lịch sử kéo dài hơn 5 thế kỷ. Đó là câu chuyện về những con tàu buồm Bồ Đào Nha vượt nửa vòng trái đất để tìm gia vị và gỗ đàn hương. Là câu chuyện về hơn 450 năm thuộc địa đã để lại dấu ấn sâu đậm trong ngôn ngữ, tôn giáo và văn hóa. Là câu chuyện về một quốc gia nhỏ bé chọn giữ gìn di sản ấy ngay cả khi giành độc lập. Và cuối cùng là câu chuyện về sức lan tỏa của bóng đá khi những người như là Figo, Ronaldo hay Rivaldo bước ra từ màn hình TV, bước vào giới khai sinh của hàng nghìn đứa trẻ.
Có lẽ vì thế mà Timor-Leste luôn tạo một cảm giác rất đặc biệt. Về mặt địa lý họ thuộc Đông Nam Á, nhưng chỉ cần đọc tên một cầu thủ hoặc gặp một người dân địa phương, bạn sẽ thấy mình như vừa bước vào một quốc gia của một thế giới nói tiếng Bồ Đào Nha. Đó chính là điều khiến Timor-Leste trở thành một trong những quốc gia có bản sắc độc đáo và thú vị bậc nhất tại châu Á. Cảm ơn vì dành sự quan tâm. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.